Thượng Thích Quảng Đức tự thiêu vào năm 1963 để phản đối chính quyền Ngô Đình Diệm đàn áp Phật giáo. Chiếc xe hơi Austin màu xanh mà Hòa thượng Quảng Đức sử dụng để đến nơi tự thiêu hiện đang được lưu giữ tại Chùa Thiên Mụ. Chùa Thiên Mụ được xây dựng vào năm 1601 dưới thời Chúa Nguyễn Hoàng, vị chúa đầu tiên của nhà Nguyễn. Chùa mà còn tạo điều kiện cho các hoạt động tôn giáo, tu học và cầu nguyện diễn ra thuận lợi. Ngôi mộ của Hòa thượng Thích Đôn Hậu tại Chùa Thiên Mụ không chỉ là một công trình tưởng niệm mà còn mang ý nghĩa tâm linh sâu sắc. Nó trở thành biểu tượng cho lòng kiên định, sự dấn thân không mệt mỏi vì lý tưởng tôn giáo và sự hòa bình. Xin chào các bạn. Thanh Lang Thang TV rất vui được đưa các bạn đến thăm Chùa Thiên Mụ, ngôi chùa cổ kính và linh thiêng của cố đô Huế. Hãy cùng mình khám phá kiến trúc độc đáo, không gian yên bình và tìm hiểu những câu chuyện lịch sử thú vị về chùa trong video này nhé. Chùa Thiên Mụ, hay còn gọi là Chùa Linh Mụ, là một trong những ngôi chùa cổ kính nhất Việt Nam, gắn liền với lịch sử phát triển của vùng đất cố đô Huế. Hơn 400 năm trôi qua, Chùa Thiên Mụ vẫn giữ nguyên dáng vẻ cổ kính, uy nghiêm và trầm mặc, trở thành biểu tượng văn hóa, tôn giáo và tâm linh của người dân xứ Huế nói riêng và Việt Nam nói chung. Được xây dựng từ thời Chúa Nguyễn Hoàng, ngôi chùa này đã trải qua nhiều thăng trầm của lịch sử, trở thành nhân chứng cho sự phát triển của Phật giáo và văn hóa nước nhà. Lịch sử hình thành và phát triển. Ngôi chùa đầu tiên giai đoạn Chúa Nguyễn Hoàng. Chùa Thiên Mụ được xây dựng vào năm 1601 dưới thời Chúa Nguyễn Hoàng, vị chúa đầu tiên của nhà Nguyễn. Theo truyền thuyết, trong một lần khảo sát vùng đất Thuận Hóa để làm căn cứ cai trị Đàng Trong, Nguyễn Hoàng đã đi dọc bờ sông Hương và dừng chân ở đồi Hà Khê. Khi đứng trên đồi, ông nhìn thấy phong cảnh hữu tình, đồi Hà Khê cao ráo nằm ngay bên dòng sông Hương thơ mộng, bao quát cả vùng đồng bằng rộng lớn phía dưới. Nghe dân gian kể lại câu chuyện về một bà lão mặc áo đỏ, thường hiện ra trên đỉnh đồi vào ban đêm, tiên đoán rằng tại đây sẽ có một vị chân chúa lập chùa để trấn giữ long mạch, bảo vệ sự an bình cho dân chúng. Cảm thấy điềm lành và thấy ý tưởng của mình trùng hợp với câu chuyện kỳ bí, Nguyễn Hoàng đã quyết định xây dựng một ngôi chùa trên đồi Hà Khê để cầu cho quốc thái dân an, bảo vệ vùng đất mới. Ngôi chùa được đặt tên là Thiên Mụ Tự, tức bà mụ nhà trời, để tôn kính điềm báo linh thiêng. Sự phát triển dưới thời Chúa Nguyễn Phúc Chu. Sau khi được xây dựng, Chùa Thiên Mụ trở thành một trong những công trình tôn giáo quan trọng nhất của vùng Đàng Trong, thu hút sự quan tâm của các vị chúa Nguyễn. Qua thời gian, ngôi chùa đã trải qua nhiều lần trùng tu và mở rộng. Trong đó, cuộc trùng tu lớn nhất diễn ra vào năm 1710 dưới thời Chúa Nguyễn Phúc Chu. Nguyễn Phúc Chu là một vị chúa rất sùng đạo Phật. Ông không chỉ quan tâm đến việc mở mang bờ cõi mà còn chăm lo phát triển tôn giáo và văn hóa. Trong cuộc trùng tu này, Chúa đã cho tu sửa toàn bộ kiến trúc của Chùa Thiên Mụ, mở rộng thêm nhiều công trình mới, trong đó nổi bật nhất là việc đúc một quả Đại Hồng Trung nặng hơn 2 tấn và đặt tại điện Đại Hùng, chánh điện của chùa. Quả chuông khổng lồ này không chỉ có ý nghĩa về mặt tôn giáo mà còn thể hiện uy lực và sức mạnh của triều đình nhà Nguyễn. Tiếng chuông Đại Hồng Trung mỗi khi ngân vang mang theo âm hưởng linh thiêng, lan tỏa khắp vùng đất Thuận Hóa, như lời nhắc nhở về sự hiện diện của Chùa Thiên Mụ, nơi gìn giữ sự bình an và thịnh vượng cho người dân trong vùng. Âm thanh vang xa của chuông, hòa quyện với khung cảnh thanh tịnh của dòng sông Hương và đồi Hà Khê đã trở thành một phần của đời sống tinh thần và tâm linh của người dân cố đô. Thịnh vượng dưới triều Nguyễn. Dưới triều đại của các vị vua nhà Nguyễn, Chùa Thiên Mụ tiếp tục được quan tâm và mở rộng thêm, đặc biệt là vào thời vua Thiệu Trị, trị vì từ năm 1841 đến năm 1847. Chùa Thiên Mụ được xây dựng thêm. Tháp Phước Duyên, công trình kiến trúc nổi bật nhất của chùa. Tháp Phước Duyên cao 21 mét, gồm 7 tầng, mỗi tầng thờ một vị Phật khác nhau, thể hiện tinh thần Phật giáo sâu sắc. Tòa tháp này đã trở thành biểu tượng của Chùa Thiên Mụ và là điểm nhấn trong kiến trúc tổng thể của ngôi chùa. Ngoài tháp Phước Duyên, nhiều công trình khác cũng được xây dựng và tu bổ trong thời kỳ này, bao gồm các khu vực như Điện Đại Hùng, Điện Quan Âm và khu vườn phía sau chùa. Những công trình này không chỉ giúp tăng cường vẻ đẹp của chùa mà còn tạo điều kiện cho các hoạt động tôn giáo, tu học và cầu nguyện diễn ra thuận lợi.
Sự kiện lịch sử trong thế kỷ Sinh. Trong giai đoạn hiện đại, Chùa Thiên Mụ không chỉ giữ vai trò là trung tâm Phật giáo lớn mà còn là nơi chứng kiến nhiều sự kiện lịch sử quan trọng. Một trong những sự kiện nổi bật nhất liên quan đến chùa là việc Hòa thượng Thích Quảng Đức tự thiêu vào năm 1963 để phản đối chính quyền Ngô Đình Diệm đàn áp Phật giáo. Chiếc xe hơi Austin màu xanh mà Hòa thượng Quảng Đức sử dụng để đến nơi tự thiêu hiện đang được lưu giữ tại Chùa Thiên Mụ, trở thành biểu tượng của cuộc đấu tranh cho tự do tôn giáo và sự phản kháng phi bạo lực. Kiến trúc và cảnh quan Chùa Thiên Mụ. Chùa Thiên Mụ không chỉ nổi tiếng với lịch sử lâu đời mà còn với kiến trúc độc đáo, hòa quyện với cảnh quan thiên nhiên hùng vĩ. Cổng tam quan, cổng chính của chùa được xây dựng theo kiến trúc truyền thống với 3 lối đi, tượng trưng cho 3 khái niệm cơ bản trong Phật giáo: không, giả và chung. Phía sau cổng là Điện Đại Hùng, nơi thờ tượng Phật và các vị thần bảo hộ. Điện được xây dựng với kiến trúc cổ kính, mang đậm nét văn hóa triều Nguyễn. Phía trước Điện Đại Hùng là sân lớn, nơi thường xuyên diễn ra các nghi lễ Phật giáo, thu hút hàng ngàn Phật tử và du khách thập phương đến hành hương cúng bái. Điểm nhấn trong khuôn viên chùa là tháp Phước Duyên, tòa tháp hình bát giác vươn cao giữa không gian xanh mát của khu vườn. Tháp không chỉ là biểu tượng của Chùa Thiên Mụ mà còn là biểu tượng của sự hài hòa giữa kiến trúc tôn giáo và thiên nhiên. Xung quanh chùa là các khu vườn tĩnh lặng, rợp bóng cây cổ thụ, tạo nên không gian yên bình và thanh tịnh. Nơi đây, du khách có thể tìm thấy sự tĩnh lặng, thư thái trong tâm hồn, thả mình giữa cảnh sắc thiên nhiên thơ mộng và cảm nhận sự linh thiêng của ngôi chùa. Vai trò văn hóa và tôn giáo. Hơn 400 năm qua, Chùa Thiên Mụ đã trở thành một trung tâm văn hóa, tôn giáo quan trọng của xứ Huế. Mỗi năm, vào các dịp lễ lớn như lễ Phật đản, chùa tổ chức nhiều hoạt động tâm linh như rước đèn, thả hoa đăng trên sông Hương, thu hút hàng ngàn người dân và Phật tử từ khắp nơi về dự lễ. Chùa cũng là nơi tổ chức các khóa tu học Phật giáo, các hoạt động giảng dạy và nghiên cứu Phật học. Với vai trò là một trung tâm tôn giáo lớn, Chùa Thiên Mụ đã góp phần giữ gìn và phát triển truyền thống Phật giáo ở Việt Nam qua nhiều thế kỷ. Kết luận, Chùa Thiên Mụ qua hơn 400 năm lịch sử vẫn giữ nguyên dáng vẻ cổ kính và trầm mặc. Ngôi chùa không chỉ là một công trình kiến trúc đẹp mà còn là một phần không thể thiếu trong tâm linh, văn hóa và lịch sử của người dân cố đô Huế. Chùa Thiên Mụ, hay còn gọi là Chùa Linh Mụ, là một trong những ngôi chùa cổ kính nhất Việt Nam, gắn liền với lịch sử phát triển của vùng đất cố đô Huế. Hơn 400 năm trôi qua, Chùa Thiên Mụ vẫn giữ nguyên dáng vẻ cổ kính, uy nghiêm và trầm mặc, trở thành biểu tượng văn hóa, tôn giáo và tâm linh của người dân xứ Huế nói riêng và Việt Nam nói chung. Được xây dựng từ thời Chúa Nguyễn Hoàng, ngôi chùa này đã trải qua nhiều thăng trầm của lịch sử, trở thành nhân chứng cho sự phát triển của Phật giáo và văn hóa nước nhà. Chùa Thiên Mụ, còn gọi là Chùa Linh Mụ, là một trong những ngôi chùa cổ kính và nổi tiếng nhất tại Huế. Thời kỳ hiện đại, trong thế kỷ 20, Chùa Thiên Mụ trở thành nơi chứng kiến nhiều sự kiện lịch sử quan trọng. Một sự kiện đáng chú ý là năm 1963, Hòa thượng Thích Quảng Đức lái chiếc xe hơi Austin màu xanh từ chùa đến Sài Gòn để thực hiện cuộc tự thiêu phản đối chế độ đàn áp Phật giáo của Ngô Đình Diệm. Chiếc xe hiện được lưu giữ tại chùa, trở thành hiện vật lịch sử quan trọng. Kiến trúc và cảnh quan. Chùa nổi bật với các công trình kiến trúc cổ kính như cổng Tam Quan, Điện Đại Hùng, Điện Quan Âm và các khu vườn thanh tịnh. Cổng Tam Quan có 3 lối đi, tượng trưng cho 3 khái niệm của Phật giáo: không, giả và chung. Điện Đại Hùng là chánh điện, nơi thờ tượng Phật và các vị thần. Xung quanh chùa là vườn cây xanh mát, tạo không gian yên tĩnh cho du khách và Phật tử. Văn hóa và tôn giáo. Chùa Thiên Mụ là trung tâm văn hóa và tôn giáo quan trọng ở Huế. Hàng năm, vào các dịp lễ lớn như lễ Phật đản, chùa tổ chức các hoạt động tâm linh như rước đèn, thả hoa đăng trên sông Hương. Ngoài ra, chùa còn là nơi nghiên cứu Phật học và tổ chức các khóa tu học cho Phật tử. Truyền thuyết và giai thoại. Chùa Thiên Mụ gắn liền với nhiều giai thoại dân gian. Một trong những câu chuyện nổi tiếng nhất là việc Chúa Nguyễn Hoàng nghe kể về bà Tiên xuất hiện trên đồi Hà Khê, khuyến khích ông xây dựng ngôi chùa để bảo vệ vùng đất. Các giai thoại này làm tăng thêm sự thiêng liêng và huyền bí của chùa. Chùa Thiên Mụ
không chỉ là di tích lịch sử, kiến trúc và tôn giáo quan trọng, mà còn là biểu tượng văn hóa của cố đô Huế. Hơn 400 năm tồn tại, chùa đã trải qua nhiều thăng trầm của lịch sử, từ thời Chúa Nguyễn đến triều đại nhà Nguyễn và thời kỳ hiện đại. Ngày nay, chùa không chỉ là điểm đến du lịch hấp dẫn, mà còn là nơi gắn liền với tâm linh và văn hóa của người Việt. Chùa Thiên Mụ, với bề dày lịch sử và những câu chuyện truyền thuyết gắn liền với sự hình thành, đã trở thành một phần không thể thiếu trong tâm thức của người dân Huế nói riêng và người Việt Nam nói chung. Trải qua hàng thế kỷ, chùa vẫn đứng vững giữa thiên nhiên tươi đẹp, lưu giữ những giá trị văn hóa, tôn giáo sâu sắc và là chứng nhân lịch sử quan trọng của vùng đất cố đô. Tại chùa Thiên Mụ, một trong những công trình kiến trúc và di sản văn hóa nổi bật của cố đô Huế, ngoài những ngôi tháp, điện thờ và cảnh quan tuyệt đẹp bên dòng sông Hương, còn có một khu mộ đặc biệt gắn liền với một trong những nhân vật quan trọng của Phật giáo Việt Nam, Hòa thượng Thích Đôn Hậu. Ngôi mộ này không chỉ là nơi an nghỉ của một bậc cao tăng mà còn là biểu tượng cho tinh thần đấu tranh bảo vệ Phật giáo, sự kiên định với lý tưởng hòa bình và sự nghiệp hoằng pháp suốt cuộc đời của Hòa thượng. Cuộc đời và sự nghiệp của Hòa thượng Thích Đôn Hậu. Hòa thượng Thích Đôn Hậu sinh năm 1905 tại làng Tường Vân, gần kinh đô Huế. Ngay từ nhỏ, ông đã thể hiện lòng ham học hỏi, đặc biệt yêu thích những bài học về triết lý Phật giáo và tỏ ra có duyên với con đường tu hành. Ông xuất gia tại chùa Tường Vân và bắt đầu học đạo dưới sự chỉ dạy của các vị sư tổ nổi tiếng trong vùng. Với trí tuệ sắc bén, lòng từ bi và tâm hồn trong sáng, Hòa thượng Thích Đôn Hậu sớm trở thành một trong những vị cao tăng có tiếng không chỉ ở Huế mà còn khắp miền Trung. Sự nghiệp hoằng pháp của Hòa thượng không chỉ dừng lại ở việc truyền bá Phật pháp trong nước mà còn lan rộng ra quốc tế. Ông từng tham gia nhiều hội nghị quốc tế về Phật giáo, góp phần quảng bá Phật giáo Việt Nam trên trường quốc tế. Nhưng điểm sáng lớn nhất trong cuộc đời Hòa thượng chính là sự cống hiến của ông cho phong trào đấu tranh bảo vệ Phật giáo trong giai đoạn căng thẳng của chính trị Việt Nam vào giữa thế kỷ XX. Vào những năm 60, khi chính quyền Ngô Đình Diệm thực hiện các chính sách đàn áp Phật giáo, Hòa thượng Thích Đôn Hậu đã trở thành một trong những nhà lãnh đạo tinh thần quan trọng trong cuộc đấu tranh vì tự do tôn giáo. Ông kêu gọi sự đoàn kết giữa các tăng ni Phật tử và người dân, đứng lên chống lại những chính sách bất công. Hòa thượng không ngại đối diện với nguy hiểm, luôn giữ vững tinh thần bất khuất và lòng kiên định với niềm tin Phật giáo. Ông cũng đã trực tiếp tham gia các cuộc biểu tình, tuyệt thực để phản đối chính quyền và bảo vệ quyền tự do tín ngưỡng. Đặc biệt, trong biến cố Phật giáo hóa năm 1963, Hòa thượng Thích Đôn Hậu đã lãnh đạo nhiều cuộc đấu tranh đòi quyền bình đẳng tôn giáo, mà sự kiện tự thiêu của Hòa thượng Thích Quảng Đức là một dấu ấn mạnh mẽ. Dù gặp nhiều khó khăn và áp lực, ông vẫn kiên trì đấu tranh đến cùng, trở thành biểu tượng cho tinh thần bất khuất và lòng từ bi vô hạn của một vị chân tu. Ngôi mộ tại chùa Thiên Mụ. Sau khi Hòa thượng Thích Đôn Hậu viên tịch vào năm 1992, ngôi mộ của ông được xây dựng tại chùa Thiên Mụ, nơi ông từng trụ trì và để lại nhiều dấu ấn trong quá trình phát triển của ngôi chùa và Phật giáo miền Trung. Chùa Thiên Mụ, với bề dày lịch sử hơn 400 năm, đã trở thành nơi chôn cất xứng đáng cho một bậc chân tu có nhiều đóng góp to lớn như Hòa thượng. Ngôi mộ của Hòa thượng Thích Đôn Hậu nằm trong một khuôn viên yên bình, tĩnh lặng ở phía sau chùa Thiên Mụ. Khu vực này được bao quanh bởi những hàng cây cổ thụ rợp bóng mát, tạo nên không gian thanh tịnh và trang nghiêm, rất phù hợp với tinh thần của một vị chân tu. Mộ được xây dựng giản dị, không cầu kỳ, thể hiện đúng tinh thần khiêm nhường, giản đơn nhưng cao cả của Hòa thượng trong suốt cuộc đời. Trên bia mộ, tên của Hòa thượng Thích Đôn Hậu được khắc lên trang trọng, gợi nhắc người đời về một cuộc đời tu hành đức độ, cống hiến không ngừng nghỉ cho sự phát triển của Phật giáo và bảo vệ quyền tự do tôn giáo. Ngôi mộ không chỉ là nơi tưởng niệm mà còn là điểm đến của nhiều Phật tử, du khách và những người tôn kính Hòa thượng. Nơi đây, mọi người thường đến thắp hương, cầu nguyện và bày tỏ lòng tri ân sâu sắc đối với Hòa thượng, một trong những nhân vật có ảnh hưởng lớn trong Phật giáo Việt Nam hiện đại. Ý nghĩa tâm linh và lịch sử của ngôi mộ.
Ngôi mộ của Hòa thượng Thích Đôn Hậu tại chùa Thiên Mụ không chỉ là một công trình tưởng niệm mà còn mang ý nghĩa tâm linh sâu sắc. Nó trở thành biểu tượng cho lòng kiên định, sự dấn thân không mệt mỏi vì lý tưởng tôn giáo và sự hòa bình. Từ đây, Hòa thượng tiếp tục được người đời kính nhớ, truyền cảm hứng cho những thế hệ sau về tinh thần từ bi và lòng quyết tâm bảo vệ lẽ phải, công lý. Chùa Thiên Mụ, với sự hiện diện của ngôi mộ Hòa thượng Thích Đôn Hậu, đã củng cố thêm vai trò của mình trong việc lưu giữ những giá trị văn hóa, tôn giáo của người dân cố đô. Nơi đây không chỉ là trung tâm Phật giáo quan trọng, mà còn là nơi lưu giữ những dấu ấn lịch sử của phong trào đấu tranh vì tự do tôn giáo tại Việt Nam. Hòa thượng Thích Đôn Hậu, với cuộc đời cống hiến không ngừng nghỉ của mình, đã trở thành biểu tượng của lòng từ bi và trí tuệ trong Phật giáo. Và ngôi mộ của ông tại chùa Thiên Mụ là một trong những minh chứng cho sự tồn tại vĩnh hằng của tinh thần Phật giáo trong lòng người dân. Kết luận: ngôi mộ của Hòa thượng Thích Đôn Hậu tại chùa Thiên Mụ là một phần không thể thiếu trong bức tranh toàn cảnh của ngôi chùa cổ kính này. Không chỉ là nơi an nghỉ của một vị cao tăng đáng kính, khu mộ còn mang theo những giá trị lịch sử, tâm linh sâu sắc, trở thành điểm hành hương cho nhiều người dân và Phật tử từ khắp nơi. Bên cạnh vẻ đẹp cổ kính và trầm mặc của chùa Thiên Mụ, ngôi mộ này đã và đang góp phần tạo nên dấu ấn đặc biệt cho ngôi chùa, nơi hội tụ những giá trị văn hóa, tôn giáo và lịch sử sâu sắc của Việt Nam.